Nếu mà anh em đang tìm kiếm cho mình một cái dòng máy khoan vít vừa có công suất mạnh mà vừa có độ bền bỉ cao thì hôm nay em sẽ lên cho anh em mình một cái dòng máy khoan vít của hãng Yamatsu nha anh em. Anh em cùng em tham khảo thêm về cái dòng máy này nha. Với cái dòng máy này được thiết kế rất là nhỏ gọn luôn anh em. Cái bảng cầm của nó là chống trượt nè, và thân máy của nó làm từ nhựa cao cấp, có thể là chống chịu được va đập tốt nè. Với cái dòng máy này thì công suất của nó lên đến cho anh em mình là 500W và tốc độ tải của nó là 2.800 vòng trên phút nha anh em. Và đầu kẹp tối đa của nó là 10 ly nè anh em. Thì anh em cùng em nghe thử được tiếng máy là để anh em biết được như nào là công suất mạnh nha anh em. Đó, anh em có thể nghe được tiếng máy nè, công suất rất là mạnh luôn nha anh em. Thì anh em có thể khoan trên gỗ nè, khoan tường nè, khoan trên tất cả các loại vật liệu luôn nha anh em. Nếu mà anh em muốn tham khảo thêm một cái dòng máy có công suất mạnh hơn thì bên em cũng có giới thiệu cho anh em luôn là một cái dòng, cũng là dòng sản phẩm chuyên bắt vít của Yamatsu với